Hello, xin chào các bác nhá. Máy từ 355 đang bóc máy test máy cho anh khách. Đây là lưỡi 355, lưỡi taro, lưỡi của Nhật các bác. Em test máy kiểm tra lưỡi cho khách. Lưỡi 355 này lưỡi cốt 25,4 nhá. Đấy, các bác xem lưỡi đẹp tuyệt vời luôn. Các bác lắp lưỡi và kiểm tra lưỡi có bị cắt và mâm không nhé. Nhiều ông về lưỡi cắt bô mâm không biết, nguy hiểm lắm. Tiện lắp cái đai bảo vệ. Mẹ lấy con cái thước góc với cái ấy này, thước góc với thước vuông ấy.
khởi động máy thử anh em nhá. Đây là cây nhôm sinh pha nhé. Cây nhôm sinh pha. Kiểm tra máy luôn. Kiểm tra con này này. Sinh pha con này 2,5 ly. 2 ly. Đấy. Nhìn rõ không? Em cắt thử con nhôm sinh pha này nhé. Gì nhá? Đây, máy cắt được, kiểm tra lưỡi với nhôm. Đó, tiện kiểm tra luôn cho khách. Đây, đầu nhôm này, bóng lừ. Đấy, không bao viên. Các bạn thế nhá. Bóng lừ không bao viên. Cái máy này máy càng dày cắt càng sướng nhá. Em cắt giờ cắt 45 độ cho các bác xem. Cắt 45 độ anh em rút cái chốt này. Đấy, rút chốt là xoay gập xuống, hơi gập máy xuống xoay lên. Anh em mà tự độ mà chế gặp được hơi càng tốt.
lưỡi cắt gọt êm, máy kêu êm do. Đấy, không bơ via bóng lọng đầu nhôm nhá. Em có ke góc có đo luôn cho các bác xem. Nhôm sinh pha 2 ly nhá. Đấy. Thẳng tưng khít như này còn đạt điểm không các bác? Đây em lật cam khép góc cho các bác xem này. Lật cam khép góc này. Đấy, em để lèn nó không chặt. Đấy. Cái này là ok chuẩn. Bóc tem ra. Tay cầm điện thoại không bóc tem nhá. Đấy, khép góc. Như này là đủ ngon chưa?